Tôi rồi đấy. Chỗ nào thích chơi với lấy với mình ngoài gì trời. Mày giỏi mày qua đây tao cho mày ăn đạn luôn. À đâu. Nắp đó hả trời. Sao tự nhiên mày nắp tụi bay nắp đó. Tao mới bây giờ tao mới tới tức rồi đấy. Mày con mèo xuống đi với tao. Thôi đây phải chịu thôi chạy rồi chứ cái này bị tụi nó chém không vui rồi. Đây mới có thời gian. Á định công mệnh tháo ra là cái thằng đó nó thích chơi lấy với mình. Đây thấy rồi. Thích giỡn rồi đây. À thanh niên đồng đó. Mày qua đây với tao. Định mệnh. Ok thì đây là con hà màu bó một One Piece. Anh em thấy nó phải nói cái lớp skin của nó rất là đẹp đẽ hơn so với những cái lớp skin mà giống như con hà màu bó một bit. Hôm nay mình sẽ test cận chiến của nó với lại cận chiến này luôn. Thêm cái nào là đam mạnh hơn. Đây là cái định công mệnh nữa lại sửa rồi. À mày chạy đâu rồi chạy đâu ui rồi đinh mới thấy vào này không thua rồi đấy. À đồ con thằng thôi đây trị liệu luôn. Bữa đây đem trâu hoài cứ tức tin thấy nào rồi đấy. Mày hả? Một bé đầu tiên của anh. Đây là anh cân tân hết. Tao cân hết từng đứa một. Má cháu này mày thích giỡn mặt với cụ rồi đấy. Tao rồi mày chạy ra. Cái định công mệnh chứ mày thích. Sao cứ giỡn mặt ngoài vậy trời. Thằng quỷ này cứ giỡn mặt mày rồi còn ba đứa nữa. Tao biết nghe là cái thằng quỷ. Định công mệnh. Cái định công mệnh chứ. À đồ mày giỏi hả? Mày giỡn mặt với tao luôn chó. Mày nghĩ súng đó. Định công mệnh. Giỡn mặt với tao hả con? Tao bao giờ giỡn mặt. Thôi đánh né. Hay lắm. May mà mấy em thấy là bị nó chém rồi chứ không là pha đó là phát đó là mình bị nó chém thôi, chắc là mình cú đó mình bị nó bung đi. Rồi bung ra chỗ này coi. Thông cảm rồi. Bữa nay số hồn này xui quá. Cái mẹ. Thôi ván này mình cái thằng đó rồi. Cứ thấy sao là mình nó chơi hoài. Mấy bữa nay thì thông cảm cho mình nha. Hôm nay giờ mà nó đi hôm nay chơi giờ nó ăn cũng phòng. Là phải chấm áp nào thôi. Chấm áp này không ổn rồi. Ở đây mới có thời gian làm chờ. Vãi số nồi. Rồi hôm nay chơi nào. Hôm nay giải thứ 11. Thôi chạy. Cũng mới là để ý kỹ với con dòng đó là cũng phải để ba chị đó rồi. Mới giờ là này là thấy em vui rồi đấy. Rồi đồ. Chị bay y như một vị thần nhưng mà chị sẽ không thắng nổi được em đâu chị ơi. Em giỏi nhất đây mà. Chạy đã chị chạy đâu. Chị đừng để em nổi đi nữa chị. Đâu rồi. Đâu rồi. Đụ phòng. Trúng. Đâu rồi. À, đây là của tao nha. Cướp tao rồi. À chỉ chép tao còn. À, đu. Cái định mệnh chứ. Rồi xong phim luôn. Tao mà cầm con này mà chết với tao.
Bữa đây là làm clip tiếp theo nào. Và nhạc hết thì mình sẽ để cái link đây. Cái định mệnh nữa lại. Wow, what the fuck. Một đu tính chơi bung mà. Mày chơi bung với tao hả con chó. Rồi mất giáp mà mày phải chạy hả. Đồ M41 Transformer. Chạy đâu. Mày đừng mạnh thằng này cứ giỡn mặt với mình hoài vậy trời. Thằng này chơi lì vậy trời. Cái định của mạnh chơi thằng này. Đồ. Rồi, giỡn mặt với anh rồi. Mày giỡn mặt với anh này cho mày chồng. Mày dám cái tội mày chém tao với con chó. Ngu này, ngu người này, thằng ngu người này, ngu người teo này đầu teo nhất cái đầu. Vậy trời mày. Trời ơi giùm. Thằng tơ ngu. Ê này nó mày nó chừng. Đâu rồi, đâu rồi. Mày thấy xua là không vui rồi lấy. Rồi. Chấn với mình. Rồi. Phát là tao cho mày gần chiến với tao. Mày giỡn mặt với tao đó con. Đây đáp đây là tao sẽ chém từng thằng một. Mày giỡn mặt. Tao biết chắc chắn cái từ đầu thằng này mà. Rồi. Mày định mệnh chứ. Đâu rồi mày chạy đâu rồi. Tăng cho mày cũng phải chịu. Đùn tơ này chơi giỏi với mày. Nãy giờ tính mình chiến với nó mà nó không chịu chiến được luôn. Ôi shotgun chạy. Chơi zombie hả? Chế độ zombie. Thấy bà chị nữ tân đây rồi. Đâu rồi. Phỏng bà chị này chứ không này dữ. Sao mà chị này không tha cho mình đi. Đây mới vào cho em chị. Là thích đứng đó đám chơi với mình rồi. Thấy đủ rồi. Làm sao thấy bật lại con rồi. Sao chú mở nhạc của anh, sao chú đừng mở nhạc được chứ? Mở nhạc xem vô tình nghe. Rồi. Chắc mai tí nữa tôi mời thằng em tôi vào đây chơi trong cái hùng. Chắc không cần chí trong zone rồi. Hay là mày cần chí trong mà chứ đâu đội xem coi có được không ta. Quanh cái event của anh em mà thì anh em sẽ giới thiệu anh em một cái event này. Đây là để chơi đó đổi coi tiền đồ biên giới thì giờ chính thức thì đi trận chiến rồi mấy thằng chói rồi tí nữa chơi với mà đâu đánh nó mà anh em hãy nhớ thay để nó subscribe để lại một like và một share cho anh mình nha. Quên mất ha. Để đó tao mặc chiến nó mày. Một trận chiến đầu. Quá ngon.
một cạnh chiến đầu quá ngon cho mình. Hôm nay mày sẽ đù má đam nó mạnh dữ. Đây sẽ đi cận chiến, cố gắng mày sẽ để cố gắng lên mấy cận chiến này được một thằng này. Mày một thằng, hai thằng này ha ha. Bắn lấy nhanh mà. Bắn. Chờ để cho mình cho nó ba thằng một ba phát cận chiến. Gì? Ok, tí nữa mình sẽ đây thằng này, thằng khốn nạn quỷ sứ nhà mày giỏi mặt với anh. Chưa đấu hạn. Bây giờ mình sẽ cố gắng kiếm càng nhiều càng tốt ở chế độ đâu. Mình chưa xài đạn cái nó chém mình luôn rồi, nó bắn mình luôn rồi. Mày thằng chó rồi một thằng đầu têu với mình. Có vẻ như là hơi bị sự cố rồi đấy. Để mình sẽ cố gắng kiếm được càng nhiều cái cận chiến càng tốt. Rồi một cận chiến nữa. Cho mình cận chiến đi. Đây rồi. Thằng rồi. Đây rồi. Mày một cận chiến quá ngon cho một anh chàng. Đây rồi. Định mày sao mày cướp kêu tao? Cướp cái tao nha. Con chó này mày dám chấp mặt với tao rồi. Đây. Thằng già nhà mày. Con chó này mày giỡn mặt với tao rồi. Mấy cận chiến rồi. Để mình gửi. Đây nè. Bây giờ tôi sẽ đi cận chiến tiếp. Ở đây tôi sẽ không dùng súng mà tôi sẽ chọn chế độ cận chiến. Bây giờ đi cận chiến mày tay em bạn rồi. Thôi. Mày hả con chó? Một thằng đầu tiên. Thằng thứ hai để anh cận chiến cho. Thằng thứ ba để anh cận chiến cho. Bây giờ mày sẽ không dùng súng nha. Bây giờ mày sẽ không bắn mà mày sẽ cố gắng lấy cận chiến càng nhiều càng tốt. Tại được. Đồ bên thằng đắp đây nè. Đắp này. Mày một thằng đầu teo 4 kill. Quá tuyệt cho một cuộc tình. 5 6 hay lắm quá tuyệt. Mày ở cho. Đâu. Mình bị ấn nhầm. Tí nữa phải cái chị đi chỉnh lại cái này. 3 cận hình như chắc là mình chém hơn có mười mấy cận chiến á. Anh em đếm coi số cận chiến mình xíu ở trong này là bao nhiêu nha. Hôm nay mình sẽ đủ phòng chưa mới nói chưa được 3 giây cả là bị. Hôm nay sẽ cận chiến trong đấu đội. Zombie thì mình sẽ cận chiến bằng dao bông chứ không dao kìa. Đây rồi tao mới thấy thằng này đu phòng. Chó nhà mày này mày giỡn mặt với tao. Đây rồi có anh thằng bên kia. Mày để đừng để mày chơi gì mà mày chơi chém đao chó. Đừng lo tao mà kiếm cận chiến. Bây giờ tao mới cho mày headshot này con. Thôi. Chú tuổi gì ngăn hàng với anh. Mày để tao ra tay này. Thắng với cưng. Ui rồi bị anh chơi cận chiến. Nãy giờ anh không biết cận chiến bao nhiêu đứa mà anh không biết luôn á. Cạo cái đầu giờ luôn á. Đừng bà đặt cái heo. Đây xem coi. Mình ta chém hết. Như nè. Quá tuyệt. Tiếp tục nào. Hôm nay phải cố gắng lấy càng được càng nhiều số kill cận chiến.
lại được mấy thằng này nè. Mấy thằng này là có một thằng bạc và 4 đứa là level 12. Ê, kêu được càng nhiều anh sẽ cố gắng này. Đây thắng, bây giờ mình sẽ chơi Đó kêu cho em mượn. chơi cái gì? Rồi chơi xong chưa? Chưa, bây giờ làm Nói clip vô tiếp cao nào. rồi nè. Hôm nay sẽ chơi đấu đội. Đây con thằng này nè. Bây giờ mới giờ mình thấy không vui rồi. Bây giờ tao sẽ cướp, bây giờ mình sẽ cướp kêu nha anh em. Cướp top chứ không đây con thằng. Sao mày cứ cướp chó? 502 hoài. Bây giờ mình sẽ không dùng súng. Để ở đây mình điều chỉnh cái đã. Đây chúng ta có thể thao tác đây nè. Để mình điều chỉnh quên. Cái này được rồi. Chơi đâu cái Bây giờ mất luôn cái cận chiến của mình rồi. Ngay bây giờ sẽ chơi cho quăng. mặt bên này. Cho quăng. Rồi thôi. Mất luôn rồi. Ui, nó đây rồi. Bây giờ sẽ cố gắng kêu được cận chiến càng nhiều càng tốt. Bây giờ chúng ta phải hạ từng thằng một đập đầu. Trả cái gối em ra đây. Đây. Đưa cái gấu em lên vô. Mày hả cái chó đầu tiên. Chưa cái mỏ. Con thứ hai để tao chưa ăn. cái má, chưa cái mỏ. He. Ra cái mỏ. Đã đủ. Mày đập đây. Rồi con này Đừng mạnh chứ. Cái này mình thấy không vui rồi đấy. Xưa mà nói 1900 các chợ. Đây. Sứ đèn. Mình hạ từng thằng một cái chứ không phải nào hạ từng nhiều đứa. Ui, bom. Sắc thì nhớ mồm rồi. Sắc thì nhớ mồm nha anh con ơi. Lúc đầu mình chơi dông thì cận chiến không tốt cho lắm nên là mình sẽ tập luyện ở đây. Rồi từ từ rồi sẽ nhìn thành quen thôi. Chó mày đây chó này mày. Ba da mày. Tao 2 kêu với con. Yeah. Có công tao với con. Thua lên với mày. Đinh. Bị cận chiến. Ở bên mình bị nó bắn ngay cũng không đúng lúc luôn chứ. Sao mình sẽ xui quá vậy? Thằng quỷ mặt nhà mày. Mày qua đây. Chó sữa ăn. Thôi. Thì bữa đấy chị không tha cho em đã. Mày Làm bây giờ mình sẽ cho khói. Ăn khói đi con. Mày để tao ra tay này. Cầm này thôi chứ cầm lục thì chắc chắn. Em nó cũng không xi nhê gì đâu cưng. Phốt thu lại mày. He.
sao hả hai bé? Hình như nãy giờ mình kêu hơn mấy phát rồi đấy. Mình cảm thấy như mình vẫn chưa quen cho lắm. Hình như mình còn chỗ này mình chưa test. Để mình test mấy map này đã, xem coi cận chiến có được ở chỗ nào không ta. Rồi mình tập tành quen cái đã, rồi mình biết được cái tính toán như thế nào chứ. Chứ chả để mấy bạn bảo thôi mình nhớ có một chỗ để vào kia. Đây rồi, chỗ này này, chỗ này. Đây. Anh em chưa biết cái map này như thế nào mình sẽ chỉ anh em luôn. Chỗ này chắc mà có thể dễ dàng trốn nhanh lắm. Đây bây giờ mình sẽ đi cận chiến từng thằng một. Phải cố gắng. Đầu tiên đây, nấp đây nè, rồi nó đi qua. Rồi tụi nó nhiều quá mình không thể ăn hết từng đúng một được, bây giờ mình phải đi trốn. Bây giờ sao lại lên thanh hai thằng cùng một lúc. Trời ơi trời giờ cho ít mà gọi rồi ta. Mày hắn chó một cảnh chiến. À đây rồi, đánh đó. Anh mà cúp kêu đi thì chết chắc với anh. Đây. Bị đơ hình như chắc chắn mình bị đơ chỗ nào đó. Chắc chắn là số mấy thì phải. Để xem coi cái đỉnh mình. Như vậy là nó cầm những cái khẩu này thì dễ dàng ăn được mình, nhưng mà mình đúng vài cái chướng thằng này không. Bây giờ đập đây nè. Đó đi qua đây nhưng mà nó không thể được mình. Ui. Thằng này cứ thích giỡn cái mặt với mình ngoài gì trời mày. Ít team này. Để mình để chiến thằng này nè. Đu. Vãi. Gì vậy trời? cái gì ta? Chơi với mình vậy? Đây là cách cận chiến mà chúng ta có thể cận chiến trong đây. Thông thường thì một boy biết sẽ không có vậy cận chiến như vậy, nhưng mà đôi khi nó cũng có cận chiến như vậy. Cho phiên bản PC nha nè, cận chiến như vậy thì
Rồi thua mất luôn. Phải cả nồi. Nhưng mà dù gì mình cũng phải là cho anh em những cái cận chiến mới được, phải cố gắng được 20 cái cận chiến. Mình chắc phải cố thôi. Để mình thử chơi ở cái map lúc nãy mà mình đã chơi càng được càng nhiều cận chiến á. Mà phải nói cái cửa cái kêu map của nó cực kỳ đẹp quá anh em ơi. Hôm nay mới được nhận là vậy em rất vui lòng. Chết bà nội rồi. Anh em thấy gì không? Cái vờ nhiều quá mình không được rồi. Hôm nay phải chịu. Điều gì cũng phải cố cho bằng được số lần kêu này. Đồ. Đồ. Customer này thì lên đu. Ok mới có thể ngăn cản chiến được rồi. Mày để tao ra tay này con chó. He he. Giỡn mặt với anh nè. Không dễ đâu con. Đu thiên sứ này. Rồi. Mày đập nó. Rồi nó chơi với mình chắc. Cái mồm ngon mày á. Rồi nãy mình nhớ có một thằng nấp đâu đó. Rồi chắc rồi mình chắc cho nó ăn cái chuyện này rồi. Rồi chết mẹ rồi. Một trận chiến cho mình. Phải chưa? Còn lâu nữa. Thằng đầu tiêu mày giỡn mặt rồi. Nhanh lên anh hết giờ rồi nha. Thằng thứ hai để cho mình lo. Tu. Đi. Bây giờ mình sẽ tham gia cách tên cuồng. Uống nè. Bây giờ phải cạnh chiến được những cái thằng kia chứ không để cạnh chiến những cái thằng đó nữa. Rồi. Đâu. Cái gì? AUGS đây rồi. Một bé cho anh. Đâu? Cái gì? Tao khốn nạn. Rồi mày chết với tao con chó. Tao mà vào đây là mày phải chết. Tao biết mày trốn nấp đấy nhưng không dễ đâu. Đu vãi cái trứng. Đâu rồi. Mày hả? Cận chiến thứ hai của mình. Đâu rồi, cận chiến thứ ba mình đâu. Ui rồi. Đập đây. Cứ đây, thằng nào đây đi. Rồi mình biết nó làm nào, một thằng đó rồi. Đó bây giờ mới nói cái câu này. Sao cúp kêu. Đâu bé nào ta. Bây giờ mình... thằng này thằng cuốn này. Mày để tao ra tay này. Rồi, đây. Mày để tao ra tay. Hôm nay có thời gian nào anh em cho em vui rồi. Đào tổ coi. Như mình có một vị trí nấp rất là an toàn mà không ai phát hiện. Đây anh em thấy mình đây nè.
Đây là còn ở đây có mấy đứa là mấy người bên top kìa, nhưng mà mình sẽ cố gắng cướp càng nhiều càng tốt để không bao giờ để anh em phụ lòng mình. Nếu anh em thấy vui, nếu anh em thấy ai thì nhớ subscribe, share và like video này cho mình nha. Đây rồi, để mình cướp cái cảnh chiến đầu tiên cho nó. Đây rồi. Hi yeah, cuối cùng cũng đã đào tẩu được một mình đã đào tẩu được thành công. Cho dù mấy thằng đó có dùng cảnh chiến gì nữa thì mình sẽ cho. Con chó này mày chớm mặt ta. Ý, đó là mùi cho mày mà. Mấy thằng tem tao sẽ hạ mày thằng chó. Đâu rồi. Mày giá nấp đây mà. Định mệnh. Rồi, kiểu này chắc chắn thua rồi, phải cố gắng rồi. Tụi nó đang đẩy chiến thuật. Phải cố gắng cho mọi được rồi. Rồi. Đủ. Một phát headshot. Không cần chiến ở trong này mà phải giờ sẽ làm lại. Quá khởi đầu là quá hay, nhưng mà lúc sau thì chả vui rồi. Cái mình sẽ coi, mình sẽ cố lại lần hai nè. Thông cảm, anh em cứ nhớ. Shit. Đã có đốt phá vào được trường. Vào đây. Nó sẽ canh tin đúng mọi đây. Tức là vào đây. Tao sẽ 9 16. Đù. Cái đù M200 trái tá. Mày có ngon đó, tao cho mày ngon đây nè. Đù. Tao biết mày trốn nó rồi, đừng có hồn. Anh mày cho mày ăn các cảnh chiến thì mày vẫn phải chết. Đù. Đinh mệnh, sao tự nhiên mày cướp? Hết đu đại với con. Đù. Ok. Rồi. Ủa, cái súng nó rồi. Rồi. Mất luôn cái súng điện thoại tôi rồi. Rồi. Thấy thì có ai đó ném bom vào đấy. Rồi, cho con chơi tác luôn. 1. Bây giờ mất con chơi tác rồi. Bây giờ mất luôn rồi. Giờ mới qua lại. Đô. Mày thì con hết giờ. Chế độ đào tẩu. Chà, mấy cha nội nó nấp đó. Một phát mình để cho nó đã luôn.
CB Transformer. Phải chết. Hết giờ với anh. Và sẽ cố gắng tạo cái chỗ lợi cho này. Ôi chó rồi. Đủ. Cận chiến tao hỏi con dễ. Rồi. Chó 200 trái tát đây rồi. Mình đền. Đủ phòng. Mày ở con chó. Đâu rồi? Xuất huyệt sao? Chó tên lên tên đấy. Giờ con thằng rồi. Quá. Không có hàng nội hết trơn. Buồn quá. Cho chỗ bông. Tao cậu lâm cho mày. Hi hi. What? Ôi rồi. One shot. Xuyên tại à, đâu phòng. Anh em thấy gì không? Tại sao mình vẫn là GR trong khi đó mình không phải là BL luôn á. Những pha cận chiến liên hoàn của mình sẽ chọn trong đầu kết này. Bây giờ mình phải đầu kia là mình phải lên kia để nấp đã. Đã định con mạnh chứ, mày giỡn mặt rồi. Chỉ trừ khi nào mà tao để cho mày. Comparator. Predator. Nãy giờ mình đầu tiên là bị hạ đầu tiên nhiều nhất đấy. Cái định mệnh. Mày con lắm con chó. Nhưng mà mày tao sẽ cho mày ăn con chó cái nào thôi. Con chó đầu tiên đầu tao. Mày để tao cái chiến. Tao cái trước là mày sẽ bay qua đây mà. Đó anh em thấy mình vẫn là bên kia vẫn mặc áo rồi. Nhưng mà dù mà mình đã thay đổi trang phục từ khi lúc
Đâu. Mày cái chín đu. Để pha đó mình mà cần chi được nó thằng đó rồi chắc chết rồi. Trọi lưu đạn hoài. Bộ không thấy chưa đu. Sao ai cũng chọn lựu đạn vô mình hoài vậy cha. Chắc chắn không vui rồi. Màu áo của ác quỷ chắc chắn phải. Mé cứ dở là không vào là không vào được. Trời giờ sẽ cố gắng. Đào cho nó thì mình sẽ chỉ thích. Phối hợp ở đây hả? Nãy giờ số đá là mình chưa bị nó chết luôn á. Hi hi giỡn mặt với anh hả? Cái dễ. Khi mà mình cho nó ăn cận chiến của mình thì mình cho nó ăn cận chiến này. Thấy tức rồi đấy. Tao mà thấy tức rồi đấy con chó. Mày bung đây hả con? Còn có ai giật nó gì? Nào đó cầm xe tách thì mình không thể thắng được. Nhưng là nếu mình làm cho nó cứ ghét rồi đấy. Má tụi nó cứ giỡn khích đi mệt rồi. Tao cái chối cầm xe tách đây nè. Dù sao thì cũng có được cái 3 các cận chiến rồi mới vui. Mới thời gian làm cho anh em thì cũng vui rồi. Ok, giờ mình phải cố gắng đấu đội bên này. Bên đây càng top thì càng nhiều hơn. Chết bà nội mình. Thế này sao mà hạ được thằng này đây? Hoặc là nếu nó yêu thì mình sẽ cho nó yêu. Ngu quá cả chướng. Tao mới ra mà mày đã. Lâu mới có trận thắng lại rồi. Mới có trận đầu tao thấy đuôi gì thích con chó với tao rồi á. Toán thật sùng này. Đây con thằng này nè để mình lấy cận chiến này. Hí. Mày để tao tay này. Đây chỉ chẳng có con thằng đâu rồi trên đây. Tụi nó bên kia chọn headshot. Tụi nó nhiều quá. Đu. Sao chị bay nhanh quá chị Fox ơi. Em còn chưa xin. Chị chưa xin con mà chị đã là vậy rồi chị Fox. Hài hước và bá đạo. Nhưng mà dù sao phải cố gắng chốt anh em.
chó này phải cận chiến lém nó mới được thì nó mới chịu cái tội. Đập đâu ta, đập đâu này, mình hay bị vướng vào cái chỗ nút bắn nè. Chị chưa sinh con mà là chị sinh rồi á, chị Fox. Chị sinh một đứa em bé gái hay sao vậy? Mày hân chó, mày giỡn mà chứ tao. Hung thần, ui trời, thần. Ôi muốn xệ mà quên máy mất. Nhưng mà sao phải có laptop để cho bạn ta khỏi. Đây phải bắn lên thanh thôi. Thì án đầu tiên thấy không vui đấy. Đây phải cố gắng bắn lên thành. Quên mất cho nó hoạt động một tí. Rồi. Một cận chiến cho mình. Cận chiến thứ hai, số loại 2 của mình. Subscribe nha. Bây giờ ui thằng này mới lúc này dám bắn tao con chó. Đù. Mày bay qua đây tao cho mày ăn luôn. Đợi tội với tao đây coi. Ê. Nó thích giỡn mặt với mình rồi đấy. Đây chỗ này dễ dàng không bị phải phát hiện ra. Mỗi lần bắn đó là bị tụi nó chém hoài à. Bay với này ra. Không biết có phải đâu. Ok, chắc mình clip mình sẽ tạm dừng ở đây thôi và hẹn gặp lại anh em ở những cái video tiếp theo. Bye bye anh em.